Huyền Một Ký, quyển 3, tập 8, Mật ước Thông Thiên và Xích Vưu. Quý vị thân mến, sau khi bình định xong Lộc Ngô Sơn, Giao Chân cùng mọi người không hề nghỉ ngơi. Họ lại tiếp tục dấn bước vào một cuộc hành trình dài đằng đẵng và đầy rẫy hiểm nguy. Nàng dẫn dắt đại quân tiến đến Trường Hữu Sơn, rồi Phu Ngọc Sơn, Bộc Câu Sơn, Hàm Sơn, Chư Thử Hà, Trước Hà, Lệnh Khâu Hồ, đánh một mạch cho đến tận Mao Phương Bào. Tại những nơi này, Giao Chân cùng các huynh đệ đồng môn đã quét sạch hàng ngàn vạn loại yêu ma quái thú hung hãn nhất. Nào là độc xà, lưu trĩ, rồi đến mãnh chí, hỏa tung điểu, phục ngư, phản tỳ trùng, hoạn loa, sài thử và cả chức ưng. Tất cả, không sót một móng, đều bị quét sạch dưới uy dũng của Bình Nam Nguyên Soái. Nhưng quý vị thử nghĩ mà xem, câu chuyện đâu thể kết thúc dễ dàng như vậy. Bao nhiêu năm mưu sự cất công gầy dựng, giờ đây phút chốc đổ sông đổ bể. Ma vương Xích Vưu, kẻ bề trên của lũ yêu ma, chẳng nhẽ lại chịu khoanh tay đứng nhìn. Tuyệt đối không, hắn đã tốn bao nhiêu tâm huyết nuôi dưỡng ma con ma cáu, lại cẩn thận an bày chúng đến Nam Thiểm Bộ Châu. Giờ đây, nhìn đại quân yêu ma bị người của Giao Chân tàn sát gần như toàn bộ, Xích Vưu cuối cùng đã không thể nhẫn nại thêm được nữa. Chúng ta cùng chuyển cảnh đến Tử Vân Sơn. Một ngày nọ, trong lúc Thông Thiên giáo chủ đang tĩnh tọa nghỉ ngơi, thì xộc vào là một tiểu đồ nhi vội vã bẩm báo: "Thưa giáo chủ, bên ngoài có một vị tiên nhân mặc đồ đỏ đến cầu kiến." Thông Thiên nghe vậy, bỗng mở to đôi mắt, cười lạnh một tiếng đầy ngạo nghễ, thản nhiên thốt lên: "Ta biết chắc rằng hắn sẽ đến." Ngài trầm ngâm một lát rồi cho gọi người đó vào. Vị tiên nhân áo đỏ vừa bước vào động, đã nhìn giáo chủ chằm chằm, nở một nụ cười quỷ quyệt. "Giáo chủ, đã lâu không gặp, gần đây ngài vẫn ổn chứ?" Thông Thiên chỉ điềm tĩnh mỉm cười, đoạn quát lớn: "Các ngươi lui ra, đóng chặt cửa động lại cho ta." Ngay khi cánh cửa động bằng đá nặng nề khép lại, bên trong bóng tối chỉ còn lại Thông Thiên và vị tiên nhân bí ẩn kia. Thông Thiên lên tiếng: "Không còn ai ở đây nữa đâu, dáng vẻ này của ngươi ta nhìn không quen mắt, mau biến lại hình dáng cũ đi." Chỉ chờ có thế, tiên nhân mặc y phục đỏ xoay người một cái, và kia, trên đầu hắn lập tức mọc ra hai chiếc sừng nhọn hoắt. Bộ y phục màu đỏ rực phút chốc biến hóa thành những ngọn lửa bùng cháy ngùn ngụt. Nơi mắt cá chân đều lủng lẳng những chiếc vòng gắn đầu lâu, còn trên cổ hiện ra một sợi dây chuyền làm từ chính xương sọ của cùng kỳ. Gương mặt hắn vặn vẹo, hung ác tột độ. Vâng, không ai khác, đó chính là chân thần của ma vương Xích Vưu. Dưới thứ ánh sáng mờ ảo, ma mị của hang động, Thông Thiên giáo chủ ung dung mời Xích Vưu ngồi xuống dùng trà. Thế nhưng Xích Vưu gạt phắt đi, hắn hậm hực quát lớn: "Ta không có tâm trạng uống thứ nước vàng nhạt nhẽo này, mà con ma chẩu của ta nơi Nam Châu sắp bị Giao Tranh giết sạch cả rồi." Xích Vưu tức tối phân trần. Hắn kể lể rằng bản thân vốn nghĩ tiểu nha đầu đó chẳng có bản sự gì nên đã lơ là cảnh giác. Nào ngờ đâu, nha đầu ấy đã đánh một mạch từ Bình Phụng Sơn đến tận Mao Phương Bào, càn quét đến hơn 2/3 địa giới Nam Châu rồi. Nghe những lời oán thán ấy, Thông Thiên khẽ cười nhạt, trong ánh mắt hẹp hòi lóe lên một tia mưu toán vô cùng tinh vi. Ngài từ tốn đáp lời: "Không phải là nha đầu đó lợi hại, mà là do những hung thú của ngươi nơi Nam Châu không ra gì. Bao năm nay cũng chẳng thể thâu phục được Nam Châu, bị giết hết rồi cũng đừng tính làm gì nữa. Nếu như ngươi đem Hồng Sơ đặt ở đó, thì Nam Thiểm Bộ Châu sớm đã trở thành địa giới của ma tộc nhà ngươi rồi." Xích Vương nghe nhắc đến Hồng Sơ liền nhăn mặt nhíu mày. "Hồng Sơ thì có mấy con, cả ma tộc của ta cũng chẳng có mấy con." Nắm lấy thời cơ, Thông Thiên hạ giọng thì thầm: "Ta có kế này." Kế đó là gì? Ngài hiến một độc kế, xúi Xích Vưu hãy xua những ma con ma cháu còn sót lại ở Nam Châu, chạy thẳng lên núi Côn Lương làm loạn. Sau đó, Thông Thiên sẽ đích thân ra mặt, xin Thiên Đế cho đệ tử của mình đến Côn Luân dẹp loạn. Đến lúc đó, Ngài hứa sẽ lén giao lại toàn bộ ma con ma cháu cho Xích Vưu, đảm bảo không sót một con. Xích Vưu nghe xong, ngửa cổ bật cười vang dội: "Được, nhưng chớ vội tính." Ngay lập tức, đôi mắt rực lửa của hắn nheo lại, ánh mắt hung hãn bỗng chốc trở nên xảo quyệt và tinh ranh. Hắn thừa biết trên đời này chẳng ai cho không ai cái gì. Hắn chậm rãi rướn người tới, buông lời thăm dò bằng một giọng trầm đục: "Không ngờ rằng ông sẽ dùng cách này giúp ta. Ông cần gì ở ta?" Thông Thiên cười lạnh lùng khoát tay: "Ha, ta và ngươi quen biết đã lâu, chuyện nhỏ nhặt này chẳng bỏ dắt răng. Ngươi chỉ cần cho ta thêm mấy con Hồng Sơ là được rồi." Đến đây, Xích Vưu tỏ vẻ ngạc nhiên tột độ. "À ha, lão huynh trù tính chu toàn đến vậy, lẽ nào lại chỉ vì mấy con Hồng Sơ đó thôi sao?" Lúc này, Thông Thiên cúi đầu, khẽ cười nhạt, rồi bất ngờ, ngay đổi sắc mặt, nghiến răng đanh thép,
giọng gắt lên vút cao. Không giấu gì ngươi, ta giận, vì thiên đế bất công. Nói đoạn, ngài đứng phắt dậy, vươn tay chỉ thẳng lên trời, gương mặt diễn trọn nét bất bình. Đệ tử của ta cũng chẳng phải hạng ăn không ngồi rồi. Dựa vào đâu mà thiên đế lại cho đám đệ tử của sư huynh đi Bình Định Nam Châu? Xích Vu nghiêng mắt liếc nhìn cái bộ dạng tức tối của Thông Thiên, trong bụng thầm cười nhạt. Hắn hiểu ngay, hóa ra là bất mãn với Nguyên Thủy Thiên Tôn, ghen tị muốn giành công cho đệ tử đây mà. Hắn cũng tự nhủ, tuyệt đối không thể tin cái lời hứa hẹn trả lại ma con ma cháu không sót một con của vị giáo chủ hẹp hòi này. Phải tìm cách khống chế ông ta. Nghĩ vậy, Xích Vu lập tức hùa theo, làm ra vẻ mặt phẫn nộ cùng cực, cao lên phụ họa. Hết, thiên đế thật là quá bất công, đem hết công lao đưa cho Nguyên Thủy Thiên Tôn, thật không xem Thông Thiên lão huynh ra gì. Thậm chí hắn còn mạnh miệng thề thốt, đợi khi chiếm được công luân, sang phẳng Ngọc Kinh Sơn sẽ giúp Thông Thiên rửa hận. Rồi, hắn đảo mắt một vòng, hân hoan yêu cầu, hãy mau cho người bày yến tiệc ra đây, ta muốn cùng lão huynh uống một trận ra trò. Thông Thiên vừa vỗ tay một cái, yến tiệc lập tức được bày ra linh đình. Ngài căn dặn tiên đồng mang ngay loại mỹ tửu thượng hạng, không say không về, cất giấu dưới hầm lên thiết đái. Và thưa quý vị, chính vào cái khoảnh khắc tiên đồng vừa đáp lời, nhân lúc Thông Thiên lơi lỏng cảnh giác, Xích Vu đã khẽ xòe tay, lén lút phóng ra ngoài động một con muỗi nhỏ. Con muỗi này mang theo thuật biến hóa vô cùng vi diệu, đủ sức qua mặt cả những bậc tiên nhân cao minh nhất. Trên bàn tiệc, Xích Vu mượn cớ vui mừng, nâng vò nốc rượu ừng ực không ngớt. Rượu không say không về vốn là mỹ tửu tiên gia, yêu quái thông thường mà chạm môi là hiện nguyên hình ngay. Ma vương dẫu đạo hạnh có thông sâu, uống 1-2 vò thì không sao, chứ uống nhiều thì làm sao giữ nổi lớp ngụy trang cơ chứ. Xích Vu đã nốc một mạch 5-6 vò, khiến Thông Thiên bắt đầu luống cuống, giọng run rẩy khuyên can. Lão đệ à, đừng tham uống quá chán. Nếu người ở đây mà hiện nguyên hình khiến người khác thấy được, biết rằng ta và ngươi có qua lại với nhau thế thì phải làm sao? Nhưng Xích Vu vẫn cứ giả bộ say mềm, khề khà le nhẹ đáp. Không sao, không sao, uống thêm 7-8 vò nữa là được. Lão huynh nói như vậy chẳng phải có ý đuổi ta đi sao? Giữa lúc Thông Thiên đang bối rối dở khóc dở cười, thì một đồ nhi chạy ùa vào hớt hờ hớt hải bẩm báo. Sư phụ, sư bá Nguyên Thủy Thiên Tôn phái một tiểu đồng đem táo tiên tới, nói là táo trên cây Bích Ngân ở Ngọc Kinh Sơn đã ra trái, gửi cho sư phụ thưởng thức. Thông Thiên khẽ giật mình, vội dặn đồ nhi mang hạng nhân linh hoàng ra tạ lễ. Nghe thấy vậy, Xích Vu liền vịnh ngay cớ đó. Không còn sớm nữa, còn một đống việc đang chờ, lão đệ xin cáo từ trước. Nói rồi, hắn lảo đảo bước thẳng ra khỏi hang động. Bóng Xích Vu vừa đi khuất, Thông Thiên mới dám thở phào nhẹ nhõm. Đang định chợp mắt một lát, thì đồ nghi ban nãy quay ngoắt lại, mặt mày tái mét không còn hột máu, hoảng loạn gào lên. Sư phụ, không hay rồi, tiên nhân áo đỏ khi nãy là Xích Vu ma vương biến thành. Có thể là do uống nhiều rượu, nên khi xuống dưới núi đã hiện nguyên hình. Thông Thiên nghe đến đây thất kinh bát đảo, tim như muốn văng khỏi lồng ngực, rít lên từng tiếng đầy kinh hãi. Có những ai đã nhìn thấy? Đồ nhi miếu máu, gần như khóc nấc. Còn mấy tiểu đồng dưới núi của chúng ta, còn có tiểu đồng đưa táo đến nữa. Tiểu đồng đó bị ma vương bắt đi rồi. Cả người Thông Thiên toát mồ hôi lạnh, vội vàng nghiêm khắc ra lệnh, phong tỏa mọi tin tức, tuyệt đối không được để lộ lên Ngọc Kinh Sơn. Đúng lúc đó, ngay trên bàn trà của ngài bất thần hiện ra một mẩu giấy mang đầy tà khí. Nội dung viết với những nét chữ chứa đầy sự đắc ý và mỉa mai. Huynh trưởng không cần lo lắng, tiểu đồng đó đang ở chỗ ta nhất định sẽ chăm sóc tốt cho nó. Nhưng đây cũng mong huynh trưởng bảo hộ cho ma con ma cháu của ta được chu toàn. Thông Thiên đọc xong mà nghiến răng ken két. Cay đắng thay, ngài nhận ra mình đã sập bẫy. Ngài thầm oán trách sư huynh sao lại sai người mang táo đến đúng vào cái thời khắc oan nghiệt này, để Xích Vu tóm được điểm yếu, dùng tính mạng tiểu đồng làm con tin khống chế mình. Tiên và ma qua lại vốn là chuyện đại kỳ nhất của tiên giới, nay bằng chứng rành rành đã rơi vào tay kẻ địch, ngay chỉ còn cách cắn răng diễn trọn vở kịch đen tối này. Nhưng quý vị ơi, sự thật đằng sau đó là gì? Quý vị có tò mò không? Thông Thiên giáo chủ tự phụ là thế, mưu mô là thế, mà lại bị một vố lừa quá đổi ngoạn mục. Thực ra, trên đời này, hoàn toàn không có tiểu đồng đưa táo nào cả. Tất cả, đều là do con muỗi nhỏ bé mà Xích Vu lén thả ra ban nãy huyễn hóa thành, để giăng bẫy nhằm uy hiếp chính ông ta. Một kế hoạch thâm hiểm và hoàn hảo đã buộc một bậc hỗn nguyên đại la kim tiên phải ngoan ngoãn chui vào trong, chịu sự thao túng của ma tộc. Lại nói về phía dưới trần gian. Trong khi những mưu mô bẩn thỉu đang giăng bủa trên thượng giới, thì Giao Chân và đại quân vẫn đang bừng bừng khí thế, dốc toàn lực diệt trừ tà ác.
hoàn toàn không hay biết mình đang trở thành quân cờ trong mắt kẻ tiểu nhân. Ngày hôm đó, Giao Chân đang mải miết truy kích huyền xà trong một khu rừng cổ thụ rậm rạp. Đó là một con rắn đen tuyền khổng lồ, không chỉ thích ăn thịt người mà còn có một thói quen cực kỳ tàn độc, bắt người sống vào động, vờn đùa chán chê cho đến khi kiệt quệ rồi mới nuốt chửng. Con huyền xà này xảo quyệt khôn lường, thoát ẩn thoát hiện rồi đột ngột mất dấu giữa thảm thực vật dày đặc. Giữa lúc đàn căng mắt tìm kiếm, Giao Chân cúi rạp người quan sát, bỗng phát hiện ra phía dưới lớp cỏ có ánh sáng lấp lánh lạ thường. Nàng nhẹ nhàng bước tới, nhặt lên 2 sợi lông vũ mang sắc vàng kim rực rỡ vô cùng. Giao Chân nhận ra ngay, đây chính là lông đuôi của Phượng Hoàng. Nàng chậm rãi tự nhủ, điều kỳ lạ là gần đây không có ngô đồng, cũng không có suối ngọt, tại sao lại có dấu tích của Phượng Hoàng? Nàng trầm ngâm quan sát thêm, bỗng chốc nhận ra thảm cỏ nơi mình đang đứng có một màu xanh biếc khác thường, mướt mát một cách vô lý, đích thị là ảo ảnh huyễn hóa mà thành. Hiểu ra sự tình, không chút do dự, Giao Chân đưa tay phải hướng thẳng về phía trước, dứt khoát dùng khư huyễn thuật chiếu soi. Ngay lập tức lớp cỏ xanh giả tạo vỡ vụn, tan biến vào hư không, hiện nguyên hình một cửa động khổng lồ, sâu hõm, đen ngòm, phả ra mùi máu tanh nồng nặc cùng một luồng khí lạnh lẽo thấu xương. Nắm chặt vũ khí trong tay, Giao Chân giơ tay trái lên, hóa ra một ngọn đuốc rực sáng soi đường. Nàng hiên ngang, quả cảm tiến sâu vào bóng tối bủa vây của hang ổ huyền xà, nơi những dấu tích bí ẩn của Phượng Hoàng vẫn đang chờ đợi nàng ở sâu thẳm bên trong. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.